Lúc mình mới qua Đức học trao đổi, mình thật sự không hề hay biết gì về việc thay đổi múi giờ. Mình ở chung phòng với một bạn người Việt và bạn cũng không hề hay biết gì về điều này. Đúng hôm Đức đổi giờ thì bạn đó đang đi du lịch và quay trở lại trường trễ mất 1 tiếng. Kết quả là không kịp làm bài thi và phải thi lại. Thật là xui phải không nào? Thế nên từ đó mình rút ra một bài học, đó là mình không nên coi nhẹ việc thay đổi múi giờ ở Đức. Ở Đức có 2 lần thay đổi múi giờ trong năm. Tháng 3, Đức sẽ chuyển từ giờ chuẩn qua giờ mùa hè, đồng hồ tăng thêm 1 giờ. Tháng 10, Đức sẽ quay lại giờ chuẩn, đồng hồ sẽ lùi lại thêm 1 giờ. Lần bạn mình đi trễ là vào tháng 10 khi đồng hồ lùi lại 1 tiếng. Vậy thì trong năm mới năm 2025 có 2 ngày các bạn cần lưu ý. Chủ nhật ngày 30 tháng 3 năm 2025, đồng hồ sẽ chuyển từ 2 giờ sáng lên 3 giờ sáng. Buổi sáng trời tối lâu hơn nhưng buổi tối trời sẽ sáng lâu hơn. Chủ nhật ngày 26 tháng 10 năm 2025, đồng hồ sẽ chuyển từ 3 giờ sáng xuống 2 giờ sáng. Đêm sẽ dài hơn 1 tiếng. Buổi sáng sẽ sáng sớm hơn và buổi tối sẽ tối nhanh hơn. Nên lời khuyên của mình cho bạn là nếu bạn có lịch thi, lịch hẹn, lịch di chuyển và trong khoảng thời gian này thì bạn hãy để ý việc thay đổi múi giờ nhé. Hồi ở Việt Nam, giấy tờ của mình chỉ gói gọn trong một cái bìa nhỏ xíu, giống như cái bìa như vậy. Mà kể từ khi qua Đức, giấy tờ của mình đã trở thành 2 cặp bìa to bự như vậy đây. Ở Đức các giấy tờ quan trọng như mã số thuế, mã số bảo hiểm xã hội, mã PIN ngân hàng, vân vân đều được gửi qua đường bưu điện. Có một điều tricky, đó là nếu bạn chuyển nhà thì giấy tờ vẫn sẽ gửi vô địa chỉ nhà cũ nếu như bạn quên cập nhật địa chỉ. Ví dụ lần gần đây mình có cần giấy bảo hiểm hưu trí để nộp hồ sơ nhập tịch. Sau khi yêu cầu thì mình mới nhớ ra là mình mới chuyển nhà, không biết là giấy tờ sẽ gửi về đâu, và kết quả là giấy gửi về địa chỉ cũ. Thế nên lời khuyên cho bạn là hãy chắc chắn cập nhật địa chỉ nhà cho tất cả các cơ quan liên quan khi bạn chuyển nhà. Ví dụ như là Finanzamt, Ausländerbehörde hay là Deutsche Rentenversicherung. Lâu lâu mình mới ngồi nghĩ, tại sao lúc mình đi cập nhật địa chỉ ở Bürgeramt, họ không tự động cập nhật tất cả các cơ quan liên quan nhỉ? Vậy thì sẽ đỡ quá trời luôn. Nhưng mà mình không biết lý do tại sao lại không làm như vậy, chắc là do Datenschutz, Data Privacy. Nãy giờ thì mình nói về thay đổi múi giờ và những tài liệu quan trọng ở Đức thường được gửi qua đường bưu điện. Bây giờ mình chuyển qua một chủ đề vui hơn đi, chủ đề cụng ly. Khi bạn cụng ly ở Đức, có 2 điều quan trọng mà bạn phải lưu ý. Thứ nhất, giao tiếp bằng mắt. Bạn cần nhìn vào mắt đối phương khi cụng ly. Thứ hai, sau khi nói pause, bạn cần uống, chứ bạn không có nên để cái ly đó lại trên bàn. Hồi mình mới qua Đức mình không có biết quy tắc này. Bình thường ở Việt Nam nếu mà cụng ly thì cũng nhìn một cái ly thôi, cũng đâu nhìn ai đâu. Nên hồi qua Đức mình được nhắc nhở. Vậy nên lần sau khi bạn cụng ly với ai ở Đức, pause, keep eye contact and drink.